về quê mang lễ cao trầu. Mẹ cha lên hỏi kết qua bằng thuyền đưa dâu. Áo cưới hình đôi bồ cầu khăn dân nhiều vàng bước đầu. Mẹ bằng lòng theo anh quê miền Tây cây trái xanh màu. Bằng lòng đi em dâu làng anh không thiếu ba tiền. Cường xanh tay nhân rớt sang bầy dòng xi men. Đám cưới bà con ngợi khen dây pháo tha dài nổ rên. Ừ, bằng lòng theo nhau qua mùa trăng ta cưới nhau liền. Hôi mai em im re sao mà làm thinh không muốn nói. Anh trắng đêm muối kêu lời gió về. Anh biết chưa đông đã về nghe gió đưa bụi chuối sau hè. Bằng lòng theo anh không lẽ loài đom đóm lớp lè. Quen khói lam chiều cầu tre lặng lẽ hâu bướm ông mùa hè ve kêu. Giếng nước gạo của tình yêu chim liễu lo chuyện cành điêu. Ừ, bằng lòng theo nhau xuôi Hậu Giang thương cứu lòng nhiều. Hôi mai em im re sao mà làm thinh không muốn nói. Anh trắng đêm kêu lời gió nhẹ. Anh biết chưa đông đã về nghe gió đưa bụi chuối sau hè. Bằng lòng theo anh không lẽ loài đom đóm lớp lè. Bằng lòng đi em, bằng lòng đi em.
sợi dây gắn kết hai gia đình chúng ta, tình thông gia, tình bằng hữu, tình anh em dài như biên bắc bộ, và tình cảm đôi lớn đã gắn kết cho hai gia đình chúng ta mãi mãi bền vững. Và sau đây tôi được làm phép trân trọng thay mặt cho họ ngày nay cũng là bố đẻ của chú rể Phan Anh, xin trân trọng kính dâng những tấm lễ và kính mời vị đại diện của họ nhà cái lên nhận những tấm lễ cao quý của dòng họ trai chúng tôi, và kính dâng lên tổ tiên, và được phép hỏi điều nữ của ông bà Nguyễn Kim là con biết thế nào về làm cô con của gia đình chúng tôi, và cũng mong họ Nguyễn và gia đình ông bà Nguyễn Kim cũng nhận cháu Phan Anh là quý tử của dòng họ chúng tôi về làm rể quý của ông bà. Và bây giờ không còn biết nói gì hơn, tôi xin trân trọng kính mời vị đại diện của họ nhà gái lên đây để nhận những tấm vật để kính dâng lên tổ tiên phù hộ độ trì và chúc phúc cho hai gia đình chúng ta tình thắm duyên quê, tình bằng hữu keo sơn, và chúc cho đôi trẻ muôn đời hạnh phúc. Xin trân trọng kính mời. Trầu miếng cao ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay kết chặt vào trăm năm tình đôi lứa hai họ tình thông ra giờ khăn khít sẽ kết dây tơ hồng đôi lứa nên vợ chồng son sắt son môi duyên trầu cau đình đám duyên thắm duyên nồng thuyền đã sang sông đậu bến huyền hương đang đang đình đang duyên tốt duyên lành hạnh phúc trăm năm không hề phai úa miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay miếng cao ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay kết chặt vào trăm năm tình đôi lứa hai họ tình thông ra giờ khăn khít sẽ kết dây tơ hồng đôi lứa nên vợ chồng son sắt son môi duyên trầu cau tình đáng duyên thắm duyên nồng thuyền đã sang sông đậu bến huyền ương đang đình đang duyên tốt duyên lành hạnh phúc trăm năm không hề phai úa miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay ha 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 ha
xuân chén trà với nhau. Để anh say một miếng trầu dù rằng vẫn biết qua cầu gió bay. Gió em đừng hát hay, gió em đừng nên nỡ. Đừng áo tứ thân, đừng khăn mó hò. Đừng hát câu người ơi người ở đứng về. Chén trà mời nhau, mời anh xơi một miếng trầu, dỗ dàng vẫn biết qua cầu gió bay. Thưa quý vị, các ông bà, cô chú chú bác, và người già của hai gia đình và của hai con, tôi có thể thân nhắc qua một thời gian tìm hiểu, hai con Thu Thảo và Văn Anh đã yêu nhau, hai con đã thống nhất xây dựng hạnh phúc trong năm ấy. Được sự nhất trí chính của hai con, của hai bên gia đình và hai họ, của chính quyền và đăng ký hộ khẩu, cho hai con đăng ký kết hôn, cho hai con hôm nay là ngày đẹp nhất, là ngày tuyệt vời nhất đối với hai con và hai gia đình chúng tôi. Gia đình nhà hai có ngôi giàu hổ tấm lễ và có nhiều với gia đình nhà gái. Qua lời phát biểu rất trân trọng của ông Tuấn là bố của ba anh, tôi hoàn toàn nhất trí. Kính thưa quý vị, qua một cái thời gian tìm hiểu cũng như vẫn nhân dân đã lâu, hôm nay đấy là một cái ngày rất vui của hai gia đình chúng tôi, sự hiện diện của các cụ công các bà đến gia đình chúng tôi là cái điều vinh hạnh nhất. Chúng tôi rất là vui mừng những người các cụ công các bà hôm trước bây giờ còn hiện diện cho các cháu. Vâng, xin thưa quý vị, như hai gia đình chúng tôi đã thống nhất với nhau sau một cái điều hỏi hôm nay vào 17 giờ chiều nay, hai gia đình chúng tôi tổ chức một cái lễ vu quy cho hai con và trân trọng kính mời các cụ tôi đến tại ngôi chùa Hồng Đế để dự tôn nhân vật chúng tôi trân trọng đón tiếp. Và sau giờ tôi tổ chức lễ vu quy vào hồi 19 giờ, gia đình tổ chức buổi liên hoan với các nghề với lời ca như thế hát, với những lời chúc phúc cho hai con và những món quà như vậy thì trân trọng kính mời các cụ công các bà đến các bạn gia đình hội đồng huế để chúng tôi tiếp đón và mừng chúc phúc cho hai cháu. Trước khi một lời tôi xin phép kính chúc tới quý cụ ông bà cô chú chú bác bạn bè lời kính chúc sức khỏe, chúc cho hai con Thu Thảo và Văn Anh hạnh phúc trăm năm, chúc cho tình bằng hữu cơ gia nhà là một tập thể đông á. Xin cảm ơn. Xin là cảm ơn sự hiện diện của các quý ông bà trong các quý nhà bà. Ba quan một
nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi cuốc mộc mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa xinh. Mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp như mơ. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi cuốc mộc mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa xinh. Hạnh phúc chào cô dâu xinh, bên chú rể anh tài
Yêu nhau là hẹn là hò, yêu em anh hẹn mùa hè đến, anh
đón em về thỏa nỗi chờ mong. Thưa quý vị, thưa tân khách ở bầu bàn gần xa, bốn mùa xuân hạ thu đông, mùa nào cũng ra hoa, mùa nào cũng kết trái, để rồi mùa nào trai gái cũng yêu nhau. Và hôm nay đây, khi xuân vừa qua, hè vừa tới, hè của mùa phượng nở, hè của mùa thi, và hè này Phan Anh Thu Thảo lên duyên chồng vợ. Kính thưa quý vị, thưa tân khách ở bè bàn gần xa, Phan Anh quê thủ đô Hà Nội quen biết và kết duyên với Thu Thảo quê hương Tiền Hải Thái Bình. Trên nẻo đường học tập, lao động và công tác, anh chị đã gặp gỡ nhau, hẹn hò nhau lên duyên chồng vợ. Anh chị công tác ở ngoại quốc Liên bang Nga, còn chị thì công tác ở thủ đô nước nhà, rồi họ đã yêu nhau. Thưa quý vị, vậy là qua sự tìm hiểu của nữ đôi, được sự vun đắp của đôi bên gia đình, được sự đồng tình của họ hàng nội ngoại hai nhà bốn bên, và đặc biệt được sự quan tâm của cấp chính quyền nơi chú rể cô dâu sinh ra và trưởng thành, đăng ký và trao giấy kết hôn cho đứa đôi lên duyên chồng vợ. Hôm nay tháng tốt ngày lành, đôi bên gia đình tổ chức vui ngày cưới cho Phan Anh Thu Thảo đẹp chữ chồng vợ. Vui mừng, phấn khởi và hạnh phúc cho gia đình chúng tôi, được trân trọng kính mời, kính đón các ông bà, cô bác, anh chị và bè bạn xa gần dành chút tình cảm trở về với gia đình chúng tôi dự buổi hôn lễ ngày cưới Thu Thảo và Phan Anh. Vâng, thưa quý vị, chỉ còn rất ít phút nữa sẽ chính thức vào buổi hôn lễ hôm nay. Vậy xin được trân trọng đón mời các phụ công, các bà bề trên, các vị đại diện của đôi bên gia đình nhà trai trở về hàng ghế đại diện, các vị đại diện của gia đình nhà gái trở về hàng ghế đại diện, và xin trân trọng được đón chào, đón mời các ông bà, cô bác, các anh chị, bè bạn và tân khách đang tới với gia đình sẽ trở về các vị trí trong phòng hạnh phúc của gia đình chúng tôi. Tối hôm nay trở về đông vui tại phòng hạnh phúc của gia đình chúng tôi, để rồi cùng mừng cho hai bên gia đình, nhà trai nhà gái, nhà trai mừng dâu, gái nay mừng rể, và chúc mừng ngày cưới của nữ đôi Thu Thảo và Phan Anh lên duyên chồng vợ. Kính thưa quý vị, thưa tân khách và bè bạn gần xa, qua sự tìm hiểu của nữ đôi Phan Anh và Thu Thảo trên bước đường công tác, và được sự vun đắp của đôi bên gia đình, được sự đồng tình của hàng nội ngoại hai nhà bốn bên, và hôm nay tháng tốt ngày lành, được sự quan tâm của chính quyền nơi chú rể cô dâu sinh ra và trưởng thành, Đông Xuyên, Tiền Hải, Thái Bình, khu đô thị Đại Kim, thành phố Hà Nội, đăng ký và trao giấy kết hôn cho nữ đôi Phan Anh Thu Thảo lên duyên chồng vợ. Giờ phút tốt lành đã đến, buổi vui mừng hôn lễ ngày cưới của nữ đôi Thu Thảo Phan Anh xin phép bắt đầu. Xin mời các anh hãy nổi lên bản nhạc thật rộn ràng để mở đầu cho chương trình lễ cưới thành hôn Thu Thảo và Phan Anh hôm nay. Đến niềm hạnh phúc đã tới rồi. Xin mời cha mẹ đôi bên, nhà trai nhà gái vui mừng đón cô dâu chú rể Phan Anh Thu Thảo ra trước sân khấu phòng cưới. Vâng, thưa quý vị, thưa tân khách, cha mẹ nào mà không khát khao mong đợi sinh con ra đôi con khôn lớn trưởng thành, phấn khởi khi con mình thành đạt và mong cái ngày trai lớn dựng vợ, gái ngoan gả chồng. Hôm nay đây, ngày vui mừng ấy đã đến, ngày ước ao lên duyên chồng vợ của đôi trai tài gái sắc, trai thủ đô Hà Nội Phan Anh, gái quê tôi mảnh đất Thái Bình Thu Thảo đã lên duyên chồng vợ. Và lúc này cha bác, cha mẹ đôi bên đang vui mừng đón dâu rể, vâng, đón dâu rể, vâng, ra trước sân khấu. Và xin mời các vị đại diện của đôi bên gia đình trở về các hàng ghế đại diện, vâng. Vâng, kính thưa quý vị đại biểu, quý vị thân quý khách rất trân trọng và kính mến, để sự yêu nhau thì tháng đợi năm chờ, vui trong ngày cưới ta về bên nhau,
Để rồi ngày hôm nay gia đình chúng tôi rất vui mừng phấn khởi, đã và đang được đón nhận những tình cảm nồng nàn mà quý ông quý bà cũng như quý vị cô bác anh chị và các bạn đã trở về với trung tâm phòng cưới của gia đình chúng tôi cùng uống nước sôi trầu và vui chung cùng với đôi bên gia đình chúng tôi. Và chỉ ít phút nữa thì đôi bên gia đình chúng tôi sẽ chính thức tổ chức đại lễ phu quy cho chú rể Phan Anh và cô dâu Thu Thảo tại tư gia họ nhà gái trên quê hương đất mẹ Đông Long thân thương. Vâng, chị Hoài Thương ơi, thì hãy nhìn kìa, cha mẹ đôi bên vui mừng biết chừng nào. Vâng, và chuẩn bị đón cô dâu Thu Thảo, chú rể Phan Anh về trước sân khấu trong buổi hôn lễ này. Vâng, xin được cảm ơn ban nhạc Hoa Phượng Đỏ đang nổi lên những bản nhạc cực kỳ rộn ràng và hạnh phúc để cùng với quý ông bà thân khách có nhiều bè bạn chứng kiến những giây phút rất là hạnh phúc của đôi bên gia đình hôm nay. Xin cảm ơn các nhà quay phim đang hướng ống kính về khu vực cha mẹ đôi bên vui đón con dâu con rể trở về trước sân khấu để buổi hôn lễ được bắt đầu. Và giờ phút này cùng với những người làm chương trình của chúng tôi, xin mời quý vị cùng nở một tràng vỗ tay để chào đón đôi bên gia đình cũng như chào đón chú rể Phan Anh và cô dâu Thu Thảo. Vâng, xin cảm ơn quý vị, xin cảm ơn những tràng vỗ tay chúc mừng hạnh phúc hôm nay. Vâng, vui quá kìa, song thân giả trai, kìa song thân giả gái đang vui mừng đón con dâu con rể ra trước sân khấu để chính thức vào buổi hôn lễ này. Vâng, hai con ngồi đây, còn bố mẹ đôi bên sẽ về vị trí ghế đại diện. Vâng, đấy, vâng, hai con ngồi đây. Vâng, còn mời bố mẹ về hàng ghế đại diện. Vâng. Vâng. Kính thưa quý vị, thưa tân khách, anh Phan Anh quê khu đô thị Đại Kim, thành phố Hà Nội. Trên bước đường công tác đã gặp cô gái nết na quê ta Đông Xuyên, Tiền Hải, Thái Bình có tên mẹ đặt Thu Thảo, thật là dễ thương. Thế rồi hai anh chị đã yêu nhau, vậy là qua sự tìm hiểu của nữ đôi trên bước đường học tập và công tác, rồi được sự vun đắp của đôi bên gia đình, được sự đồng tình của hàng nội ngoại hai nhà bốn bên để đến hôm nay ngày lành tháng đẹp giờ tốt, ngày 8 tháng 6 năm Đinh Dậu, đôi bên gia đình tổ chức vui ngày cưới cho nữ đôi lên vợ lên chồng. Phan Anh đi làm rể, Thu Thảo về làm dâu, gia đình đôi bên thêm của, thêm con, nữ đôi hạnh phúc đời đời tương lai. Kính thưa quý vị, thưa tân khách và bè bạn xa gần, vui mừng phấn khởi cho đôi bên gia đình nhà trai nhà gái hôm nay, cũng như ngày cưới Thu Thảo và Phan Anh, được kính mời kính đón các cụ ông, các cụ bà, quan viên tám họ hai nhà gái trai, được đón các quý vị quan khách, được đón bà con trong xóm ngoài làng, cô bác các anh chị, bè bạn gần xa, nước Nga, nước Việt, trong năm ngoài Bắc, Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh, Thái Bình, Điện Biên, Lai Châu cũng kịp về mừng cho gia đình, vui với gia đình trong ngày vui cưới hôm nay. Tôi được thay lời gia đình xin gửi tới quý vị lời chúc sức khỏe, lời chào trân trọng, và chắc chắn các quý vị về đây mừng cho gia đình đôi bên thêm dâu thêm rể, mừng cho Thu Thảo, Phan Anh từ nay vui chữ vợ chồng, trăm năm hạnh phúc, bạc đầu răng năm. Các quý vị hãy chúc cho chú rể cô dâu năm nay đẹp chữ vợ chồng, sang năm bằng giờ nội ngoại sẽ có cháu bế bổng trên tay. Nếu quý vị nhất trí như vậy, hãy dành tràng pháo tay thay cho tràng pháo cưới chúc mừng hôm nay. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Vâng, và kính thưa quý vị đại biểu, quý vị thân quý khách cùng toàn thể các cụ công các bà, cô chú anh chị và các bạn rất trân trọng và kính mến. Để rồi vì cam thì quyết phải đào bòng, vì con cha mẹ chờ mong đêm ngày, nay con khôn đã trả nghĩa mẹ thầy, trai khôn tìm được vợ hiền, gái ngoan tìm được tấm chồng đoan trang, họ hàng cô bác gần xa cũng về phòng cưới gửi đôi câu chúc mừng. Vâng, thưa quý vị, thế là từ nay nữ đôi Phan Anh và Thu Thảo đẹp chữ vợ chồng. Vợ chồng cứ như đôi chim câu, chồng thì đi trước, vợ gật gù, ta bước theo sau. Từ nay đôi nữa lên chồng lên vợ, Thảo đi làm dâu, Phan Anh đi làm rể. Thế là vui cả hai nhà, nhà thì mừng rể, nhà thì mừng dâu. Để tiếp tục chương trình đến cái hôm nay, xin trân trọng kính mời các quý ông quý bà, tân khách cũng như bè bạn xơi chén nước, xơi miếng trầu cùng mừng cho gia đình, vui với gia đình trong đêm mừng cưới này. Và xin mời các chàng trai, các cô gái tiếp tân đẹp người đẹp lết, hãy vương đĩa nước thay trầu cho mời quý khách. Và xin mời các anh trong ban nhạc nổi nhạc lên, mời các khách xơi trầu, xơi nước. Thank you.
cảm ơn. Và xin mời quý vị xin đứt xây chầu, mừng cho ngày cưới nữa đôi, mừng cho đôi trai tài gái sắc nay liên duyên chồng vợ. Xin trân trọng kính mời chú rể, cô dâu đứng dậy trao nhẫn cưới cho nhau. Vâng, và chú rể Phan Anh cũng nói với cô dâu Thu Thảo rằng anh đã đi vòng quanh trái đất, gặp em người duy nhất anh yêu. Vàng bạc kia còn thua kém em nhiều, bởi với anh, yêu em là tất cả. Xin mời quý vị cùng hướng về sân khấu của gia đình chúng tôi, cùng nở một tràng vỗ tay để chúc phúc cho đôi huyên ương ngày hôm nay chính thức nên duyên chồng vợ. Vâng, ôi chiếc nhẫn cưới thiêng liêng, anh trao cho em chiếc nhẫn cưới này để mãi mãi em là tất cả, là niềm tin, là hạnh phúc của đời anh. Và em cũng trao chiếc nhẫn cưới cho anh để rồi mãi mãi cuộc đời này chúng ta có nhau tất cả. Xin quý vị một tràng vỗ tay. Xin cảm ơn. Vâng, thưa quý vị, thưa tân khách, sinh thành ấy ở mẹ cha, xây dựng hạnh phúc là ta với mình. Cha mẹ nào mà không mong không đợi, mong cái ngày trai khôn lấy vợ, gái ngoan gả chồng, niềm vui ấy đã đến với gia đình đôi bên. Nhà trai hôm nay như vậy là cưới vợ cho con, nhà gái hôm nay kén chồng cho con. Mừng cho nữ đôi mãi mãi hạnh phúc bên nhau, đầu bạc răng long, trăm năm hạnh phúc, tương lai ngập tràn. Có được ngày hôm nay là công lao dưỡng dục của cha mẹ hai nhà. Sách có chữ, đi khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai vất vả bằng cha. Hôm nay đây hai con lên phận thất gia, lòng cha mẹ hai nhà càng thêm hoan hỷ. Hoan lắm chứ, hỷ lắm chứ. Và lúc này được thể hiện qua chương trình, hai con hãy chúc rượu sâm banh cha mẹ hai nhà. Vậy xin mời chú rể cô dâu cùng trân trọng kính mời song thân nhà trai, song thân nhà gái đứng dậy để hai con, để hai con tỏ tấm lòng, đỏ tấm lòng kính đến cha mẹ đôi bên. Vâng, xin mời hai con. Vâng, xin mời ạ. Xin mời cha mẹ đôi bên đứng dậy để các con chúc rượu ạ. Vâng, cha mẹ đứng về đằng sau đây ạ. Vâng, vâng, cha mẹ đôi bên đứng ạ. Vâng. Vâng, rượu sâm banh tay con đã mở, con kính dâng lên cha mẹ đôi bên. Con xin cảm ơn cha mẹ hôm nay đã cho chúng con tất cả, cả cuộc đời và những ước mơ, để cho hai con hôm nay mãi mãi đẹp chữ vợ chồng, trăm năm hạnh phúc bạc đầu răng năm. Hãy sống sao cho dâu hiền rể thảo, xứng với câu rể thảo dâu hiền. Vâng, và lúc này hai con đang rót những chén rượu sâm banh để cùng kính dâng lên cha, lên mẹ, báo đáp công ơn cha mẹ sinh thành, nuôi dưỡng con suốt đời, để rồi cũng là che chở cho cuộc đời, cuộc sống của chúng con. Kính chúc cha mẹ mãi mãi sức khỏe, hạnh phúc, bạc đầu răng long. Những chai rượu, những chai rượu, những chén rượu sâm banh đang tỏa lên những mùi hương vị của quê hương mặn nồng, của tình mẫu tử, vâng, tình phụ tử. Và lúc này đó là niềm hạnh phúc lớn lao, niềm hạnh phúc lớn lao của gia đình đôi bên. Và lúc này gia đình chúng tôi lại được rất vui mừng, đang được đón chào và đón mời các quý vị đang lô lức tới chúc mừng hôm nay. Vâng, xin được cảm ơn rất nhiều tới quý ông quý bà, tân khách có như bè bạn đang hân hoan tới mừng cho gia đình, vui với gia đình trong đêm mừng cưới. Điện sáng lung linh, nhạc vui vui lắm, lời chúc mừng của quý khách gần xa, lời chúc mừng của bè bạn xa gần, ôi hạnh phúc, thật là hạnh phúc. Vâng, và thưa quý vị, lúc này quý vị cũng đã thấy, vâng, các con đang dâng lên cha mẹ những chén rượu sâm banh. Quý vị ơi, hãy mừng cho gia đình bằng tràng vỗ tay nào.
Vâng, xin được cảm ơn rất nhiều. Vâng, chúng con kính chúc bố mẹ, vâng, bố mẹ mãi mãi hạnh phúc, sức khỏe, vàng an, để rồi mãi mãi là niềm tin, một niềm che chở hạnh phúc cho các con. Vâng, cảm ơn các nhà quay phim, các nhà chụp ảnh đang hướng ống kính về khu vực sân khấu để ghi những hình ảnh thật là hạnh phúc này. Niềm hạnh phúc đã thể hiện trên môi, trên nụ cười, ánh mắt rạo rực của cha mẹ đôi bên và hạnh phúc của hai con. Vâng, vâng, xin cảm ơn ạ. Trời ơi, cứ chúc cười vui quá nữa. Vâng, cười lắm lắm, vâng, xin cảm ơn rất nhiều. Chén rượu dâng lên đã xong, vâng, xin mời xin mời song thân nhà trai, song thân nhà gái trở về hàng ghế đại diện và xin mời chú rể cô dâu. Vâng, xin mời ạ. Vâng, song thân nhà trai, song thân nhà gái là bước sang phía bên này ạ. Vâng, rượu sâm banh các con đã chúc, bánh phu thê, bánh phu thê đạo vợ nghĩa chồng, trăm năm hạnh phúc hôm nay chúng con lại kính dâng lên cha lên mẹ lên ông lên bà, để những tấm bánh, miếng bánh phu thê thật là hạnh phúc của đời con, hạnh phúc của gia đình và niềm khát khao mong đợi. Vâng, hồi hộp quá bảo hai con. Vâng, không sao đâu. Vâng, các con hãy cắt những miếng bánh phu thê, vâng, để rồi cũng dâng lên cha lên mẹ để báo đáp công ơn nghĩa mẹ sinh thành. Vỗ tay nào quý vị ơi, vui quá, vâng, mừng thật rồi quá, hạnh phúc quá. Vâng, và giờ phút vui mừng hạnh phúc của đôi bên gia đình cho phép những người nào chương trình của chúng tôi cũng không biết nói gì hơn, vâng, chỉ thay lời cho gia đình họ nhà trai cũng như thay lời cho gia đình họ nhà gái, và đặc biệt thay lời tiếng nói ân tình của cô dâu Thu Thảo cùng với chú rể Phan Anh, xin được chân thành cảm ơn sự hiện diện của toàn thể quý ông quý bà cũng như quý vị cô bác anh chị và các bạn đã dành những tình cảm vàng ngọc trở về trung tâm phòng cưới của gia đình chúng tôi. Thưa quý vị, đúng là cha mẹ nào dấu vất vả chuyên chuyên cũng mong cái ngày trai lớn dựng vợ, gái ngoan gà chồng, và cái niềm hạnh phúc của các con là niềm hạnh phúc lớn lao của cha mẹ hôm nay. Và thưa quý vị, thưa tân khách, vâng, xin mời chú rể cô dâu trở về vị trí và xin mời cha song thân của nhà trai, song thân nhà gái trở về hàng ghế đại diện. Vâng, thưa quý vị, thưa tân khách, niềm vui vui lắm Mai ơi, với những giây phút vô cùng xúc động hạnh phúc của gia đình của chú rể cô dâu. Và bây giờ tất cả quan quý khách cũng như bè bạn hãy sơi chén nước miếng chầu rồi hướng đến sân khấu đón nghe chương trình ca hát những lời ca, tiếng hát, vần thơ, điệu nhạc, khúc ca dao của các cô chú, anh cả, anh hai, cô ba, cô tư, chị năm, chị bảy đây đó cùng đến góp vui. Cộng tác với chương trình ca hát đêm nay còn có trang trí mỹ thuật, chỉ đạo ánh sáng, chỉ đạo âm thanh Hà Diệu, ban nhạc Điểm hẹn mùa xuân, quay phim Hoàng Hải và tôi Thanh Tấu, MC dẫn chương trình cùng với chị Sông Thương, vâng, một MC rất duyên dáng các bạn, cùng cộng tác với quý ông quý bà và ban nhạc hôm nay. Hãy mang về những tiếng nói, những lời ca, những điệu nhạc để chúc mừng cho gia đình, mừng cho ngày cưới lứa đôi Thu Thảo và Phan Anh. Cho phép chương trình ca hát mừng ngày cưới bắt đầu. Và kính thưa toàn thể quý vị kính mến,
Vâng, để rồi nhạc đã lời rền vang để chào đón bà con cô bác. Rồi những bông hoa tươi ngày hôm nay khoe sắc thắm, đón chú rể hiền. Để rồi về đây thì ta lại gặp ta, một nhà hạnh phúc, một nhà chung vui. Chúc cho dâu thảo rể hiền, chúc cho hai họ vẹn tình thông gia. Và cũng xin chúc cho quý khách gần xa niềm vui phấn khởi, chan hòa từ đây. Kính thưa quý hội Tân Duyên kính mến, để rồi mấy khi thì khách đến chơi nhà, tay em quạt nước pha trà mời người sơi. Trà này ngon lắm người ơi, mỗi người mỗi chén để em vui lòng. Em mong sao cho sông cạn đá mòn, để tình yêu của đôi bạn trẻ được vẹn tròn bên nhau. Và để mở đầu chương trình văn nghệ vui liên hoan với chủ đề khúc hát vui trong ngày cưới của gia đình chúng tôi trên quê hương đất mẹ thân thương hôm nay, cho phép những người làm chương trình của chúng tôi đến từ ban nhạc Hà Diệu xin được trân trọng gửi tới quý vị, cô bác, anh chị và các bạn một nhạc phẩm rất sôi động của nhạc sĩ Phan Lạc Hoa, ca khúc được mang tên Tàu Anh Qua Núi. Xin mời toàn thể quý vị cùng uống nước chờ và cùng lắng nghe. Suốt bốn mùa vui qua đèo Hải Vân, mây bay đỉnh núi nhớ khi xưa, qua đèo qua núi mà lòng anh mơ. Tàu qua núi cao ngày hôm nay thanh thang con đường lớn, tàu anh đi trong yêu thương chào đón, tha thiết bao niềm vui theo bánh con tàu đi là thương nhau. Em bác bầu cho tàu anh tới là yêu nhau, mây xuôi em cũng lội là yêu nhau, mây đuôi em cũng treo. Đi dọc Việt Nam theo bánh con tàu quay, qua đèo Hải Vân mây bay đỉnh núi nhớ thương nhau, em chờ anh tới là tàu anh đi. Vượt qua núi cao trời quê hương trong xanh như lời hát, biển quê hương ru em bờ cát, đưa chúng ta cùng đi ra Bắc hay vào Nam là thương nhau. Em bác bầu cho tàu anh tới là yêu nhau, mây xuôi em cũng lội là yêu nhau, mây đuôi em cũng treo. Con tàu Việt Nam đi suốt bốn mùa vui, qua đèo Hải Vân mây bay đỉnh núi nhớ khi xưa, qua đèo qua núi mà lòng anh mơ. Tàu qua núi cao ngày hôm nay thanh thang con đường lớn, tàu anh đi trong yêu thương chào đón, tha thiết bao niềm vui theo bánh con tàu đi là thương nhau. Em bác bầu cho tàu anh tới là yêu nhau, mây xuôi em cũng lội là yêu nhau, mây đuôi em cũng treo. Đi dọc Việt Nam theo bánh con tàu quay, qua đèo Hải Vân mây bay đỉnh núi nhớ thương nhau, em chờ anh tới là tàu anh đi. Vượt qua núi cao trời quê hương trong xanh như lời hát, tiếng quê hương ru em bờ cát, đưa chúng ta cùng đi ra Bắc hay vào Nam là thương nhau. Em bác bầu cho tàu anh tới là yêu nhau, mây xuôi em cũng lội là yêu nhau.
thương, yêu nhau mấy núi cũng trèo đấy, mấy sông cũng nổi, mấy đèo cũng qua. Vâng, thưa quý vị, đấy là cái câu mà muôn thuở ai cũng nói. Còn ở đây, vâng, Phan Anh và Thu Thảo thì yêu nhau chẳng mấy núi cũng trèo, mấy sông cũng nổi, mấy đèo cũng qua, mà yêu nhau chẳng ngại gần xa. Từ ngoại quốc nước Nga về đến quê ta, đất Việt, Thái Bình, Hà Nội yêu thương, để rồi hôm nay nứa đôi lên duyên chồng vợ. Thưa quý vị, thưa tân khách, hòa trong chén nước miếng trầu, hòa cùng khúc hát ân tình đêm nay, với những lời ca, với những tiếng hát, với những lời chúc phúc tốt lành của quan quý khách và bè bạn. Bây giờ tiếp nối chương trình lễ cưới hôm nay là chương trình chú rể cô dâu. Hãy nhận những phần quà thật là trân trọng, thật là hạnh phúc của ông bà, cha mẹ, các anh, các chị mừng cho nửa đôi trong ngày vui cưới. Vậy tôi trân trọng kính mời chú rể cô dâu đứng dậy nhận quà hôm nay. Người mang về món quà đầu tiên là bố mẹ Phan Anh. Hãy cho quà hai con. Và xin mời ông bà và xin mời bố mẹ Phan Anh có những món quà thật là hạnh phúc, vâng, cho hai con trong ngày vui cưới này. Quà này chẳng đáng là bao, nhưng tình nghĩa của bố mẹ đối với hai con thật là quý hóa như biển rộng sông dài hôm nay. Ôi trời ơi quý vị ơi, vâng, chiếc vòng vàng to thật là to, xin quý vị cho một tràng vỗ tay nào. Vâng, xin cảm ơn bố mẹ mừng con nhé, chiếc vòng vàng vàng đấy. Vâng, và rất là hồi hộp có phải không? Hồi hộp lắm, phấn khởi nhiều lắm. Bây giờ con đã là dâu, cũng như mẹ thùa ban đầu đấy thôi, xốn xang khó tả thành lời, mà sao lòng mẹ bồi hồi nắm thay, trao con kỷ vật quý này, chúc hai con sống trọn đời thủy chung. Và mẹ thì tặng bạc tặng vàng, và xin hội cưới cũng nở một tràng vỗ tay để cảm ơn món quà của bố mẹ chú rể. Vâng, kính thưa quý hội Tân Xuyên kính mến, để rồi đi khắp thế gian thì không ai tốt bằng mẹ, và gánh nặng cuộc đời cũng không ai khổ bằng cha. Để rồi công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Nước trong nguồn chảy ra mãi mãi, núi Thái Sơn vững chãi ngàn đời. Vâng, thưa quý vị, lúc này cha mẹ Phan Anh đang trao cho con món quà hạnh phúc, chiếc vòng vàng với chiếc nhẫn trên tay. Ôi sung sướng nắm tay, hạnh phúc biết nhường nào. Cha mẹ chúc cho hai con đời đời hạnh phúc. Nhanh cho có cháu bé cho bố mẹ đấy nhé. Bố mẹ Phan Anh thì đã trao quà, bố mẹ Thu Thảo cũng có quà mừng hai con. Tôi trân trọng giới thiệu bố mẹ Thu Thảo đã cho quà hai con. Và kính thưa quý hội Tân Duyên rất trân trọng và kính mến, và cho đến ngày hôm nay, cho đến giờ phút này, chầu tình cũng đã giảm ngõ. Để rồi hôm nay Phan Anh đi làm rể, còn Thu Thảo về làm dâu, tình yêu đã dệt thành câu, đôi bên bác mẹ chung tay vun trồng. Và giờ này thì lá trầu đã là vợ, quả câu đã là chồng, và điếu thuốc là sợi tơ hồng, trà thơm thắm đượm nghĩa tình quê hương. Và ngày hôm nay, ngày hạnh phúc nhất của hai em, vâng, bố mẹ của cô dâu Thu Thảo cũng có món quà hạnh phúc trao cho hai em trong ngày vui trăm năm hạnh phúc hôm nay. Vâng, xin mời cô dâu. Vâng, lúc này, vâng, cha mẹ đang trao quà, cha mẹ của Thu Thảo đang trao quà cho hai con. Vâng, con là con gái của mẹ, con đi lấy chồng, cha mẹ mừng lắm con ơi. Và giờ này thì món quà, vâng, của bố trao cho và con rể trong ngày vui trăm năm hạnh phúc hôm nay, xin mời, vâng, món quà. Vâng, vợ cùng với món quà hạnh phúc thì vâng, bố mẹ của cô dâu Thu Thảo cũng xin chúc hai em sống trăm năm hạnh phúc, vâng, mãi bên nhau trọn cả cuộc đời. Vâng, thưa quý vị, cha mẹ hai nhà thì đã trao quà, ông bà nội ngoại cũng có quà mừng hai cháu hôm nay. Trân trọng giới thiệu bà nội, bà, vâng, bà nội có món quà, bà của Phan Anh, vâng, bà ngoại, tức là bà ngoại của Phan Anh cũng có quà mừng hai cháu hôm nay.
xin kính mời cụ lên trao quà cho hai cháu ạ. Vâng, xin mời bà ngoại của Phan Anh. Vâng, và đây rồi, bà mừng con mừng cháu, một gia đình hạnh phúc lắm thay. Hôm nay bà cũng có quà. Vâng, vâng, à, ôi trời, bà có quà gì vậy? Bà hồi hộp lắm phải không bà? Vâng, lại nhẫn vàng, bà mừng hai cháu. Vâng, xin quý vị một tràng vỗ tay nào. Vâng, xin cảm ơn ạ. Vâng, và tiếp theo là món quà của bà ngoại, ngoại cô dâu Phương Thảo. Vâng, xin mời món quà của bà sẽ trở về trước sân khấu để trao món quà hạnh phúc cho hai cháu trong ngày vui trăm năm hạnh phúc hôm nay. Xin trân trọng món quà của bà ngoại cô dâu Thu Thảo, xin được trân trọng kính mời. Bà ngoại của Thu Thảo có quà mừng hai cháu, nhưng ủy quyền cho bác lên mừng cho hai con. Vâng, xin quý vị một tràng vỗ tay ạ. Vâng, và cũng mừng hai cháu chiếc nhẫn bằng vàng. Và tiếp theo là món quà hạnh phúc của anh chị Hậu Hà. Vâng, xin mời anh chị trở về trước sân khấu để trao món quà hạnh phúc cho cô dâu chú rể. Anh Hậu chị Hà đâu? Vâng, mới có chị Hà, còn anh Hậu đâu cả cháu kia rồi. Vâng, quà gì đấy ạ? Vâng, anh chị dâng cao lên, lại vàng, nó lắm vàng thế. Vâng, xin quý vị một tràng vỗ tay ạ. Và tiếp theo là một món quà hạnh phúc của gia đình anh chị Hiền Đức. Vâng, xin mời món quà của anh chị sẽ trở về sân khấu để trao món quà hạnh phúc cho cô dâu chú rể. Xin trân trọng kính mời. Vâng, gia đình anh chị Đức Hiền đâu? Vâng, anh Hiền, chị Đức cùng với các cháu rồi. Hai cháu rồi. Vâng, quý hóa chưa? Vâng, mừng các em nha. Vâng, chị ôm em chặt tí rồi chị ơi. Vâng, chị mở quà luôn. Vâng, xin cảm ơn. Vâng, và đây, úi rồi lại chiếc vòng vàng, cái lắc bằng vàng. Rồi ạ. Rồi, đọc vàng khói. Vâng. Vâng, gia đình ông bà rồi bố mẹ, các anh các chị thì đã trao quà. Bây giờ bạn Hoài Thu cũng có quà mừng hai bạn hôm nay. Vậy xin mời bạn Hoài Thu sẽ lên trao quà. Vâng, xin mời chị bạn Hoài Thu lên tặng quà. Vâng, bạn đâu rồi? À đây. Vâng, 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 lúc này bạn Hoài Thu đang mang lên món quà. Vâng, xin quý vị lại chạm vỗ tay nữa. Vâng, xin được cảm ơn. Vâng, thưa quý vị, đúng rồi, xin mời chú rể cô dâu cùng với đại gia đình chụp một phố ảnh, rồi xin mời song thân nhà trai, song thân nhà gái về hàng ghế đại diện, và xin mời chú rể cô dâu sẽ đi mời chầu mời nước quan viên, và quý vị lại hướng đi sân khấu đón nghe trọn vẹn chương trình ca hát. Và tiếp nối chương trình, ai mang về lời ca tiếng hát tiếp theo? Chị Sông Thương. Vâng, và kính thưa quý hội Tân Duyên rất trân trọng và kính mến, và trở lại với trang văn nghệ hát chúc mừng tình yêu đôi lứa của gia đình chúng tôi. Vâng, trong buổi tối ngày hôm nay, xin mời quý vị chúng ta lại tiếp tục uống nước xê chầu và cùng chào đón giọng hát của chị Thu Hương, cũng có món quà, vâng, âm nhạc để chúc duyên hạnh phúc tình nồng của lứa đôi. Trang văn nghệ mà hạnh phúc cho em, Thương xin gửi tới huân trường ca khúc Thuyền Hoa. (Cười)
cô nàng miệng cười xinh xắn. Thuyền em trôi vào bến mới, bến yên lành dưới mái chèo bơi, bến thanh bình ta sống thành thơi. Thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Dòng sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên ước mơ. Thuyền em trôi vào bên mới, bên yên lành dưới mái chèo bơi, bên thanh bình ta sống thành thơi. Thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Dòng sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên ước mơ. Thuyền em trôi vào bên mới, bên yên lành vui mái chèo bơi, bên thanh bình ta sống thành thơi. Thuyền hoa ơi dừng đây thôi, thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Phấn khởi ấy đến với cha mẹ hai nhà và đặc biệt là cha mẹ của Phan Anh hôm nay, nói nên tâm tư của mình, nói nên niềm hạnh phúc của mình. Tôi trân trọng giới thiệu vị đại diện của gia đình nhà trai có lời phát biểu ý kiến. Kính thưa các cụ ông, cụ bà, các cô bác, anh chị, các vị khách quý. Kính thưa các vị vừa chứng kiến một màn lễ hội, một lễ vu quy và chương trình văn hóa bốn mùa đặc sắc của quê nhà thật là tuyệt vời. Hai gia đình chúng tôi kể từ nay đã tình nghĩa keo sơn gắn bó muôn đời. Và từ giờ phút này tôi cũng chính thức là thay mặt cho họ nhà trai, cháu Phan Nguyễn Thu Thảo đã trở thành dâu con chính thức của gia đình chúng tôi. Và quý tử Phan Anh của chúng tôi đã trở thành rể quý của gia đình của ông bà Tuyến Sim. Trong giờ phút này vì điều kiện của họ nhà trai chúng tôi đã làm ăn sinh sống ở đất Ukraine 30 năm nay, cho nên tình bằng hữu, tình anh em ở bên ấy rất nhiều. Hôn lễ chính thức của chúng tôi sẽ được tổ chức ở nhà hàng Rồng Vàng của Ukraine vào một dịp giờ gần nhất. Chúng tôi làm tất cả các thủ tục và pháp lý của hai nhà nước để đưa được con dâu Nguyễn Thu Thảo sang đó, và chúng tôi sẽ tổ chức qua truyền hình trực tiếp và quay băng, quay hình trực tiếp về cho hai họ chúng ta để chúng ta cùng chúc phúc cho hai gia đình và cho chúc phúc cho đôi trẻ. Trong giờ phút trân trọng và thực sự là tình cảm của quê hương này, tôi không còn biết nói gì hơn hết, chỉ biết thay mặt cho hai họ xin gửi lời cảm ơn, lời kính chúc sức khỏe tới các quý vị. Quý vị đã chẳng quản thời tiết nóng nực, xa xôi cách trở, và đã bớt một chút thời gian vàng ngọc đến đây cùng chia vui hạnh phúc với gia đình chúng tôi. Sự hiện diện của tất cả các quý vị trong ngày hôm nay đó là niềm vui, hạnh phúc, là món quà vô giá cho gia đình chúng tôi. Chúng tôi xin chúc quý vị một sức khỏe dồi dào, một mùa làm ăn bội thu. Chúc cho hai gia đình muôn đời thắm thiết, chúc cho đôi trẻ hạnh phúc trăm năm. Xin trân trọng cảm ơn ạ. Vâng, xin chân thành cảm ơn những lời phát biểu rất chân tình của vị đại diện gia đình nhà trai. Và niềm vui nối tiếp niềm vui, lời ca nối tiếp lời ca chúc mừng với giọng hát trai trẻ. Em Đức Hoàng sẽ mang về tiếng hát chúc mừng. Xin quý vị ứng trước cho một tràng vỗ tay. Vâng, xin cảm ơn và xin mời dòng ca trẻ Đức Hoàng sẽ mang về lời ca tiếng hát chúc mừng. Trao phút giây ban đầu, cảm giác yêu nhau cho ta luôn nghĩ đến nhau. Có lẽ hôm nay hay
hai ta đã yêu nhau rồi, mình cùng chung bước nhé em người ơi. Anh sẽ bên em, ôm em mỗi khi em buồn, anh sẽ ru em, cho em yên giấc ngủ ngon. Những lúc cô đơn, anh luôn giữ em trong lòng, dành trọn con tim nguyện trao đến em. Khi em bước đến bao nhiêu buồn phiền trong anh biến tan, em như ánh sáng soi cho được tình anh không sai lối. Anh sẽ mãi mãi yêu em thật nhiều, yêu không oán than, chỉ cần em vui đối với anh vậy thôi. Đôi khi những lúc buồn ta trao phút giây ban đầu, cảm giác yêu nhau cho ta luôn nghĩ đến nhau. Có lẽ hôm nay hai ta đã yêu nhau rồi, mình cùng chung bước nhé em người ơi. Anh sẽ bên em, ôm em mỗi khi em buồn, anh sẽ ru em, cho em yên giấc ngủ ngon. Những lúc cô đơn, anh luôn giữ em trong lòng, dành trọn con tim nguyện trao đến em. Khi em bước đến bao nhiêu buồn phiền trong anh biết tan, em như ánh sáng phơi cho được tình anh không sai lối. Anh sẽ mãi mãi yêu em thật nhiều, yêu không oán than, chỉ cần em vui đối với anh vậy thôi. Đôi khi những lúc mong em hãy nhớ anh yêu thật nhiều và không gian dối, anh sẽ cố gắng cho em điều gì mà em ước mơ. Chào gửi tới quý vị, cô bác, anh chị và các bạn một nhạc phẩm được mang tên Ngẫu Hứng Giao Duyên. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Trong chữ tình tự là người quê em con trong giao duyên ơi a à. Khách đến nhà là hát, khách uống trà là ca, khách đi xa giữ chẳng cho về rằng người ơi, người ở đừng về, rằng người ơi, hãy ở bên tôi. Người đừng về đêm nay, quán họ nào chiều tối. Trăng thôn tre xanh buồn đến thế, câu quán họ sao hồn nhiên thế. Còn đây trên tay xót cho đây những ngày mong nhớ, xót cho đây riêng cạn tình tôi cho yêu nhau đến dài khờ. Người
chút ngây thơ, giữ lại riêng mình rằng người ơi, người ở đừng về, rằng người ơi hãy ở bên tôi, người đừng về đêm nay quán họ nào chiều nay, trái thôn tre có người xa quê, cái thôn sông có người ngồi khó, giọt rượu cao chưa cay, hát thương người muôn trùng bể sâu, hát thương người bên đò tình sâu, cho yêu nhau đến trọn đời. Người đừng về đêm nay hoan hò tình, người đừng về đêm nay quan họ tin. Thân xin rất trân trọng và kính mến, và để rồi yêu nhau thì tháng đợi năm chờ, vui trong ngày cưới ta về bên nhau, để rồi ngày hôm nay mừng cho chúc đã gặp mai, mừng cho gái đã cùng trai một nhà. Và giờ phút này sân khấu của gia đình chúng tôi lại hân hoan chào đón dòng hát của bạn trai Minh Chiến sẽ trở về có ca khúc để chúc mừng hội hôn. Lời đầu tiên cho phép Minh Chiến được gửi tới toàn thể quý vị đang có mặt tại hội trường cưới buổi tối ngày hôm nay một lời chúc sức khỏe và một lời chào trân trọng nhất ạ. Và hôm nay là hạnh phúc của hai chị, em cũng xin chúc cho hai chị trăm năm hạnh phúc đôi bà Giang Long. Sau đây em xin gửi chúng tôi trong buổi tối ngày hôm nay. Vâng, một giọng hát mà chúng tôi cũng để dành suốt từ buổi tối đến giờ, đó là giọng hát của thím Hồng Hạnh. Vâng, ngày vui hạnh phúc nhất của hai cháu mình thì thím cũng có một món quà âm nhạc để chúc phúc cho hai cháu. Chúc cho hai cháu, tôi xin gửi tới quý ông bà và các bác các anh các chị bài hát Hạ Long Biển Nhớ, sáng tác của nhạc sĩ Đỗ Hoài An ạ. Đã mây mùa than anh chị
vành vành núi có dải lụa sương mờ Thuần Châu. Đã lâu anh chưa về, hay là anh giận dỗi em? Gió ơi gió có lòng, mây ơi mây có hồng. Hạ lòng mênh mông là thế, để em mê mãi mãi chiều. Hạ lòng bao dông là thế, để em ngất ngây thuyền say. Hạ lòng dù em ngủ trong mặt mỏi quyến rũ vô cùng, để ai đi xa đắm chìm trong nỗi nhớ, đắm chìm trong nỗi nhớ. Trên cả tuyệt vời. Thưa quý vị, thưa tân khách và bè bạn gần xa, đúng là cuộc vui nào cũng đến giây phút chia tay, dẫu là chưa muốn. Chiều tân hôn hát câu quan họ rằng: người ơi người ở đừng về, người về em chẳng cho về, em níu vào áo để câu thơ. Câu thơ ba chữ rành rành, chữ chung chữ hiếu chữ tình là ba, chữ chung trên đề phần cha, chữ hiếu phần mẹ, hai ta chữ tình. Một lần nữa Trang Văn Nghệ mừng hạnh phúc gia đình đêm cưới Phan Anh Thu Thảo xin khép lại tại đây. Tôi được thay đổi gia đình một lần trót xin kính chúc sức khỏe tới các cụ công các bà cô bác anh chị bè bạn và tân khách. Một lời chào trân trọng, một lời chúc sức khỏe và xin mời các anh ban nhạc hãy nổi nhạc lên tạm biệt quý khách. Một lần nữa xin kính chào quý vị. Thank you.
khiêu vũ em như vầng sao sáng xa khơi à sáng ngời à ha. Đêm nay em muốn nghe những lời ân ái êm êm à êm êm à ha. Em nghe anh nói yêu em dài lâu